Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái chủ đề thiết kế poster về đồ ăn. Và đặc biệt là những cái chủ đề đồ ăn nhanh là một trong những chủ đề mà còn đang rất là nhiều được quan tâm với giới trẻ. Thì trước khi cái việc làm như vậy thì các bạn có thể làm theo hình thức như là một là in ra, có thể là tờ rơi A5, hai là các bạn có thể thiết kế một cái poster theo kiểu trên mạng để các bạn truyền thông online nha. Thì trong trường hợp này thì thầy sẽ tạo ra một cái khổ giấy mới, và trường hợp này thì thầy sẽ sử dụng các bạn có hai sự lựa chọn. Một là chúng ta sử dụng trên cái phiên bản là làm hoàn toàn trên Photoshop, hai là các bạn có thể làm được Inút cộng với Photoshop, bởi vì chữ trên Inút thì lại làm rất là tốt về về cái design, về những cái cách điệu cho cái phần chữ đó, thì các bạn nên chọn nha. Và lúc này thì các bạn sẽ để ý đây là thầy sẽ để là 700, 1200 và 150. Thì dành cho việc online thì các bạn sẽ chọn như này. Và nhớ một điều rằng nếu mà các bạn làm càng đơn giản bao nhiêu thì cái việc sau này các bạn chuyển hóa thành những cái clip quảng cáo theo kiểu như là về sản phẩm, về đồ ăn thì nó cũng dễ hơn nha. Nào các bạn nhìn này, đầu tiên là tên, thứ hai kích thước và tính theo đơn vị là pixel. Clip thôi. Sau khi làm xong thì cái việc đầu tiên của các bạn là các bạn sẽ ấn vào Ctrl cho tôi nha, Ctrl. Hoặc là các bạn có thể cửa sổ E để chúng ta sẽ tìm đến cái tư liệu mà chúng ta đã chuẩn bị kỹ trước. Ví dụ như tư liệu đồ họa, thầy đã có cái KFC và thầy đã có một cái phiên bản là logo rồi. Các bạn có nhìn này chưa? Và cái phiên bản logo này thì nó rất là đơn giản, là thầy chỉ cần chọn cái đối tượng đó và thầy sẽ chọn đường dẫn nhá. Ctrl C này. Sau đó thì các bạn không muốn lấy trực tiếp thì bạn có thể Photoshop này, các bạn ấn vào Ctrl O và lấy trực tiếp nó ra bằng đường dẫn paste vào đây. Được chưa? Đó, thế nên lấy rất là nhanh. Và sau khi xong thì cái logo này là logo dạng nằm ngang. Nhìn chưa? Và bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta phải tách toàn bộ cái logo này ra, hoặc chúng ta có thể để ở một góc độ nào đó tùy thuộc theo tính chất mà các bạn mong muốn nha. Ví dụ để trên nền trắng thì các bạn sẽ thấy là nó rất là sắc nét, đúng không? Rất là sắc nét. Và người ta có hai phương pháp một là tách ra, hai là phương pháp không tách. Thì các bạn có thể chọn vào cái công cụ E nhá, các bạn nhớ nhá, công cụ E của chúng ta nó có một cái tính năng rất hay. Và E đấy là E số 3. Nhìn E số 3 chưa? Khi tích vào E số 3 thì nó có một cái giá trị torrent cho các bạn là 100 như này. Và bạn chỉ thẳng vào cái vị trí là màu tên là trắng thì tất cả những cái màu trắng sẽ bị biến mất. Có nhìn thấy không ạ? Chỉ vào đây, chỉ vào đây, chỉ vào đây, chỉ vào đây, chỉ vào đây. Thế là tự khắc chúng ta sẽ mất được cái vị trí này. Nhìn chưa? Trường hợp thứ hai là sau khi mà xóa xong thì nó lại dẫn đến một trường hợp sau nó mất luôn cái vị trí của cái áo này. Sao? Thì các bạn lưu ý cho tôi là ở đây chúng ta sẽ phải bắt buộc sử dụng một chiêu thức như sau. Các bạn có thể dùng pen, bạn đồ vào đây trước cho tôi từ đây đến đây. Hiểu cái này không ạ? Rồi các bạn sẽ thích vào đây từ đây đến đây cho tôi. Và tiếp theo là chúng ta sẽ phải đi theo đường biên của đối tượng. Được chưa? Đây là trường hợp mà muốn giữ lại cái trắng đó thì thầy sẽ dùng nha. Đó. Ctrl Enter. Sau khi Ctrl Enter xong thì thầy sẽ dùng cái phương án là Ctrl G để tạo ra một cái logo bên tay trái. Còn cái pen bên này thì các bạn sẽ tích vào đây, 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 tích vào đây. Ctrl Enter và chúng ta sẽ chọn vào file gốc nhé. Nhớ là file gốc là file này. Nhìn chưa? Chọn đúng file gốc và Ctrl G lần thứ hai. Chúng ta có hai cái và cái ảnh gốc này không cần nữa thì xóa đi thôi. Có nhìn thấy bật lên chưa? Cái này xong rồi. Còn cái này xử lý cái nền trắng thì giống như vừa rồi thầy vừa chia sẻ cho các bạn, chỉ cần chọn vào công cụ E. Và công cụ E này nó chỉ có tác dụng mạnh nhất nhá. Công cụ E là công cụ tẩy. Và E này gọi là E số 3. Nó chỉ tẩy những đối tượng cùng màu. Ví dụ màu trắng tích vào đây phát, màu trắng biến mất, màu trắng biến mất, màu trắng biến mất, màu trắng biến mất. Và tất nhiên khi mà bạn dùng cái này nó sẽ gặp một số trường hợp như sau. Các bạn có nhìn thấy chỗ này nó có gặp vấn đề chưa? Hiểu cái này chưa? Đấy nhá. Các bạn có thấy là chữ R rồi chữ TM của bạn bị mất không? Bởi vì nó do cái chế độ làm sao? Đấy nha, nó do cái chế độ của các bạn là đặt ở 100. Bạn chọn là 32 thì nó sẽ làm sao? Ít đi. Đúng không ạ? Nhìn thấy ít đi chưa? Nhớ chữ M chưa? Đấy là lý do tại sao mà các bạn có thể lựa chọn.
Và cái trường hợp số 2 là các bạn sẽ nhìn thấy là cái chữ KFC nếu mà rơi về trường hợp mà chúng ta làm như này. Nó có hai hình thức nha, nhìn này. Cái trường hợp thứ hai là vừa rồi thầy vừa ấn vào công cụ E cho các bạn là cũng xóa được đúng không? Trường hợp thứ hai là các bạn sẽ tạo ra một cái biểu tượng mặt nạ, nhìn thấy mặt nạ chưa? Và ở đây nó có một cái thuộc tính cho các bạn là image, chọn vào apply image. Và sau khi apply image thì các bạn có nhìn thấy cái thằng bên trong bị mất không? Nhìn thấy bị mất chưa? Mất chữ chưa? Và màu trắng giữ nguyên không? Thì bạn ấn invert cho thầy. Ấn invert nhé. Thì có phải nền trắng biến mất không? Nhưng cái chữ của chúng ta nó chỉ mờ đi thôi, bởi vì bản thân cái này nó rất là mạnh với nền đen và trắng. Nhưng do là màu đỏ và màu đen của chúng ta không phải là đen 100% nên nó chỉ được như thế này thôi. Các bạn hiểu cái này của thầy chưa? Và sau khi làm xong được cái biểu tượng này thì lúc này thầy sẽ ấn OK. Bắt đầu các bạn sẽ nhìn thấy thầy lập ra một layer mới và thầy sẽ chọn cho nó một cái màu. Trong trường hợp này tôi sẽ để là một cái màu xanh để cho các bạn dễ nhìn nhá. Nhìn chưa? Và màu xanh này thầy kéo xuống và xử lý cái thằng logo. Các bạn có nhìn thấy thằng logo của chúng ta bị nhai chưa? Trong trường hợp này thằng logo của chúng ta bị gặp một cái vấn đề là màu đen. Đây, cái viền của chúng ta hay không hết này, bởi vì chúng ta dùng qua vùng chọn, hiểu không ạ? Thì cái này của các bạn rất là đơn giản, bạn tích vào đây cho tôi và dùng bút B và lúc này thu nhỏ đầu bút lại. Và tất nhiên chúng ta có thể chọn cho nó một cái đầu bút cứng hơn, chúng ta sẽ tô vào đây. Có phải mất chữ này không ạ? Được chưa? Rồi, chúng ta sẽ tô vào đây. Rồi, trường hợp số 2 là các bạn sẽ gặp một cái việc như sau là bạn muốn xem cái mặt nạ nó ra sao. Tại vì là mình không biết tại sao là cái này nó bị mờ, không phải là màu đỏ. Thì chúng ta sẽ tích vào đây cho tôi, giữ phím Alt nha, giữ phím Alt tích vào đây. Có nhìn thấy giữ phím Alt vào đây thì chỗ này màu ghi không, chỗ này màu ghi không? Hiểu cái này chưa? Và để muốn chắc chắn chính xác cái này là màu trắng và đen thì dùng cái công cụ Ctrl L. Ctrl L là chỉnh sáng tối, chỉnh sắc độ cho tấm ảnh của chúng ta. Vậy thì cái này có đẩy lên đây là sáng này, cần sáng này, cái này co về tối hết cỡ này thì lúc này nó sẽ trở thành biểu tượng cho các bạn. Và lúc này bạn ấn OK ra thì lúc này hình của chúng ta đã trở thành nhìn thế này không? Hiểu cái này chưa? Nhìn thấy chưa? Và nó phát hiện ra một điều là khi mà chúng ta cắt không sạch thì chỗ này chúng ta phải cần một cái thao tác như sau. Khóa nền, có biết khóa nền không ạ? Và sau khi đã khóa nền xong nhé, nhớ nhé, khóa nền này thì thầy sẽ dùng cái công cụ M, thầy quét qua chữ K, F, C và thầy đổ đầu tiên là màu đỏ thì nó sẽ bị mất hết răng cưa chỗ này này, nhìn chưa? Màu trắng này, màu đỏ, am đen tê tê. Một thằng, hiểu cái này chưa? Rồi, Ctrl D, đây là một trong những cái thủ thuật xử lý thôi. Chúng ta sẽ dùng công cụ M và chúng ta lại quét tiếp vào đây một lần nữa thì chúng ta lại đổ màu thôi. Tiếp theo thằng thứ hai đã xong. Và cuối cùng thằng còn lại thì dùng công cụ lasso cho nó nhanh, bởi vì lasso nhiều lúc lại rất là hữu dụng trong trường hợp này. Được chưa? Khoanh cho anh đây cho nó nhanh, chứ chẳng nhẽ này dùng hai cái nó dính cái chữ M nhí nhá. Đổ màu bằng công cụ màu đen, đen. Và nhớ một điều rằng là tôi đang dùng công cụ là khóa nền nhá. Các bạn hiểu ý tôi chưa? Và sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ thoát ra và công cụ chữ KFC của chúng ta đã xong rồi. Màu đúng nghĩa của nó luôn. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, sau khi đã làm xong chúng ta chọn cả hai và ép nó lại bằng Ctrl E. Và công cuộc của chúng ta là xếp nó lại bằng Ctrl S để nhớ ra thành một cái logo. Nhìn chưa? Bước 2 là Ctrl E, Ctrl C và sang file thiết kế của chúng ta thì Ctrl V sang thôi. Thì lúc này logo của chúng ta là dạng như thế nào? Nếu bạn nào tự tin, giữ nguyên. Nếu bạn nào không tự tin trong việc mà phóng to thu nhỏ thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là thu nhỏ bằng gì? Chuột phải Convert Smart Object. Có nghĩa là khi mà Convert Smart Object thì bạn phóng to thu nhỏ phóng to nó không bị vỡ hình, bị mờ hình. Các bạn hiểu cái này chưa? Và lúc này thầy sẽ ấn vào Ctrl T và thầy thu nhỏ như thế này. Có nhìn thấy Convert Smart Object nó có cái hộp này chưa? Và chúng ta sẽ để vào tỷ lệ có thể là vào giữa màn hình của chúng ta như thế này. Bước thứ hai của các bạn là gì? Bước thứ hai của các bạn là gì? Sau khi đã chọn vào xong 1, 2, chúng ta sẽ chọn vào vị trí là giữa màn hình cho chính xác. Thấy chưa? Thế đặt bằng mắt nhiều lúc nó cũng chưa chính xác lắm thì chúng ta có thể làm được điều đấy. Photoshop và Illustrator thì nó có rất nhiều tiêu chí để cho các bạn lựa chọn. Rồi, tiếp theo. Bây giờ chúng ta sẽ đánh một cái text và cái text này là trưa nay ăn gì?
Đấy, chúng ta sẽ, đây là một cái text mà chúng ta lấy nội dung ở trên một cái banner thiết kế ở trên mạng về cái món KFC này, sau đó để chúng ta làm lại để làm hồ sơ, và tất nhiên phải có địa chỉ điện thoại, đúng không? Trưa nay ăn gì, đúng không? Các bạn sau khi chọn xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái tông màu có thể là đỏ. Rồi, cửa sổ E các bạn có thể là tham khảo này. Đấy ạ, nhìn chưa, trưa nay ăn gì. Đó, thì bên này của mình cũng làm sao, chúng ta cũng trưa nay ăn gì. Đấy. Ok, 2 chấm, hỏi chấm. Sau đó thì chúng ta sẽ xuống dòng và chúng ta sẽ đánh một cái từ đó là 40k. 40 chấm 000 đồng. Đấy, các bạn có thể lựa chọn như vậy. Rồi, đây là nội dung mà chúng ta cần làm. Thì lúc này cái chữ của chúng ta sẽ chọn vào đây. Text chữ mà từ text thường. Các bạn nhớ nhá, text thường trong Photoshop này, các bạn muốn trở thành in hoa, hãy chọn vào bảng điều khiển. Hãy tiếp tục ấn vào chữ TT là tự khắc thành in hoa. Tiếp theo, đã là liên quan đến đồ ăn và khi quảng cáo thì thường thường là phải nhìn dễ, nên thường thường tôi sẽ chọn phong cách như sau là UTM. UTM. Và chúng ta sẽ chọn vào AVO trước. Đây là một cái phông chữ mà chúng ta hay dùng, hoặc là cái phông chữ nó phải to như này nha, phông phải to. Các bạn có thể tự xếp như thế nào để người ta hiểu rằng là đây là một cái cụm chữ mà để cho các bạn có thể làm gì đấy, được chưa? Đây các bạn này, các bạn có thể xuống 2 dòng để cho nó, thứ nhất là do là khi thiết kế các poster hoặc standee thì cái đối tượng chữ của các bạn hay bị hẹp ngang, nên các bạn phải chơi trò xuống dòng như thế này, được chưa? Tiếp theo, cái phần này của các bạn là bạn muốn trưa nay bé hay là trưa nay to, thì các bạn nên chọn cho tôi phương pháp là cứ tách ra. Ctrl X, chúng ta cứ tách ra đã, tính sau, được chưa? Sau đó thì T chúng ta tích vào đây. Như này chúng ta rất là dễ điều khiển về, được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì các bạn ấn vào T và phóng to lên cho tôi một tí, và chúng ta sẽ đặt vào đây. Chúng ta sẽ đặt vào đây. Đây là một trong những cách đặt mà đơn giản nhất của chúng ta trong trường này. 40k chúng ta sẽ đặt vào đây. Các bạn có hai sự lựa chọn, một là cong, hai là thẳng, được chưa? Và cái khoảng cách những chỗ này thì các bạn nên điều chỉnh lại để cho nó sát lại tí, thì cái kết cấu của chữ chúng ta cũng dễ đẹp hơn. Ctrl T và phóng to, được chưa? Các bạn sẽ dùng cái tông màu có thể là màu cam, nên là các bạn có thể chọn lựa cho tôi một cái background, và cái background này có thể là màu đỏ hay cái gì đó tùy các bạn để đi theo đúng tông màu, được không ạ? Rồi, tiếp theo nhá. Sau khi đã chọn lựa xong cái biểu tượng này xong thì tôi sẽ chọn vào text và tôi sẽ giữ phím Alt, bắt đầu tôi sẽ làm hiệu ứng cho nó trước đã. Trong qua cái phần hiệu ứng này thì sau khi mà các bạn học xong thì các bạn sẽ làm sao tự tìm những cái hiệu ứng đấy, nó có thể làm cho graph. Các bạn biết phong cách của chữ graph chưa? Rồi những phong cách cho đồ ăn chưa? Đồ ăn nhanh ấy, người ta hay làm theo kiểu đấy, thì mình cũng có thể làm được. Ctrl T, các bạn nhìn chưa? Và nếu mà muốn mà cho nó đúng nghĩa của cái việc đó thì các bạn có thể chọn cả hai luôn, Ctrl T. Và nhớ một điều rằng trong Ctrl T một cái biểu tượng Word của các bạn không xuất hiện này, các bạn nhìn chưa? Nhìn thấy không xuất hiện chưa? Thì nhớ một điều cho tôi là trường hợp này các bạn sẽ đóng gói hai cái này thành một giúp tôi cái. Bằng cách gì? Chuột phải chọn vào Convert Smart Text nhá. Nhìn chưa? Thì lúc này khi mà các bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy đây, Ctrl Z lại nhá, được chưa? Tôi sẽ chọn vào một thằng này, tiếp theo là chọn vào hai thằng này, chọn cả hai này, chuột phải này chọn vào Convert Smart Text là biến nó hai thành một này. Nhưng hai thành một, nhưng bản thân thì nó muốn chỉnh cả hai chữ này thì lại tích đúc vào trong đây. Thì các bạn có nhìn thấy nhảy ra và nó có hai phông chữ không? Bạn thích đánh phông gì cũng được. Thì đây là một trong những trường hợp người ta hay dùng cho việc thiết kế những cái mock-up ở trên mạng cho các bạn nhá. Thì là các bạn nhìn vào đây cho tôi. Chuột phải chọn vào biểu tượng đầu tiên và ấn vào Ctrl T, chúng ta lúc này có lệnh Warp.
Và trong cái lệnh warp của chúng ta nó có một cái hiệu ứng, nó là có thể là bẻ cong, và bẻ cong của các bạn nó có thể được quyền cho như thế này, có đúng không? Nhìn thấy chưa? Và trong cái phần bẻ cong của các bạn thì nó có rất nhiều những cái hiệu ứng để cho các bạn làm. Các bạn có thể chọn vào đây là 60, 70 bẻ cong hay như thế nào đó, được chưa? Đây, ngang dọc cài đặt, được chưa? Đó, các bạn có thể chọn lựa. Còn nếu không thì các bạn có thể ấn vào biểu tượng như thế này, Ctrl Z lại cũng được nhé, Ctrl T này, ấn vào biểu tượng là warp này. Sau đó thì nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn bẻ cong này. Ví dụ các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Ở đây chúng ta sẽ chọn vào đây. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Được chưa? Nó có bẻ ngang bẻ dọc cho các bạn. Chiều này thì chúng ta đánh 20 xem nào nhá. Đấy, các bạn sẽ chọn vào 0 này. Cái này sẽ đánh là 10 này. Chưa? 100 này. 30 này. Nhìn thấy không ạ? Đấy, nếu về không thì nó như thế này, phải tùy thuộc lăn chuột của các bạn, lăn chuột nên nó sẽ ra sao. Được không ạ? Rồi. Các bạn lưu ý cho tôi là sau khi mà chúng ta để bẻ cong xong nhá. Chúng ta sẽ được quyền là cầm đối tượng này bẻ cong lên trên hay bẻ cong xuống dưới, hoặc là chọn cái đối tượng khác. Nhìn thấy không ạ? Nhìn thấy chưa? Hoặc trước khi mà cái giá trị mà các bạn đang làm thì các bạn có thể ấn vào đây. Chúng ta sẽ ấn vào đây trước, Ctrl T nhá, Ctrl T này. Các bạn có thể dùng Ctrl Shift Alt và kéo góc này nhỏ lại. Nhìn thấy kéo góc này nhỏ lại chưa? Sau đó bạn ấn vào biểu tượng warp cho tôi. Và lúc này chúng ta chọn vào biểu tượng này có được không ạ? Hiểu cái này chưa? Và trong cái trường hợp này bẻ cong thì tôi sẽ bẻ cong nó vừa hay là bẻ cong nó ít thôi. Hiểu cái cách làm chưa? Và sau khi đã làm xong thì thầy ấn vào đây và Ctrl T, chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Chúng ta có thể đặt lên một cái giá trị như thế này. Rồi, phần thứ hai chúng ta chọn vào 40k của chúng ta, chọn vào đây và Ctrl T. Chúng ta chọn vào một cái phông chữ là UTM Avo. Rồi, sau khi đã chọn vào phông chữ UTM Avo xong, không biết đã chọn được chưa? Đây, UTM. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ chọn cho nó một cái phông đậm nha. Ctrl T và phóng to lên để đặt vào vị trí. Màu này màu đỏ, nhưng phía trên thì tôi sẽ để một cái màu có thể là màu cam. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn vào đây. Trong trường hợp đây là Smart Object này. Các bạn sẽ chơi một cái trò như sau là chuột phải chọn vào Blending Option để chúng ta làm hiệu ứng. Trong phần này các bạn ấn vào Gradient Overlay thì ngay lập tức nó thành màu. Và yên tâm một điều rằng cái này là chỉ là vỏ ngoài thôi. Còn cái bên trong bạn tích vào thì bạn thích trưa nay hay sáng nay thì đều được hết nha. Rồi, phần thứ hai nữa của các bạn là bạn sẽ chọn vào cho tôi là hiệu ứng của chúng ta đang là hiệu ứng. Nhìn thấy cái này chưa? Chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn cho nó một cái màu tên là cam. Nhìn nhá, chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là cam. Sau đó hai bên này thì các bạn hãy chọn cho tôi tên là vàng. Cái màu này các bạn có thể đi học hỏi ở chỗ khác. Các bạn có thể lấy được cái màu ở chỗ khác, nhưng mà chúng ta có thể đo bằng mắt được theo cái cách thiết kế của chúng ta như này. Nhìn chưa? Sau khi đã lựa chọn xong được cái vị trí này thì các bạn nhìn vào đây cho tôi ấn OK thì đã xong rồi. Số 1 của chúng ta đã xong. Được chưa? Ví dụ trong trường hợp này mà các bạn muốn là tạo ra một cái viền trắng để cho nó sắc nét hơn, nó bắt mắt hơn thì cũng được thôi nha. Xong chưa? Bước số 2 là các bạn sẽ ấn vào biểu tượng như này cho tôi. Tôi sẽ ấn vào biểu tượng là giữ An nhé. Các bạn nhìn này. Ctrl Z. Này nhân hai bạn này. Tôi chọn đối tượng dưới này. Nhìn chưa? Và để lệch ra một tí cho các bạn dễ nhìn hơn. Được chưa? Để lệch ra cho dễ nhìn thôi. Còn tí nữa chúng ta chọn vào đây đúng không ạ? Nhìn nhá. Lúc này chúng ta thực hiện một thao tác như sau là tôi chuột phải chọn vào Blending Option và thực hiện thao tác là chỉnh cho đối tượng Gradient Overlay này đậm lại một độ. Ví dụ cái màu này của chúng ta đang là màu gì? Đây.
Ví dụ màu vàng đúng không? Tôi sẽ kéo xuống tí trầm hơn. Một thằng. Tiếp theo tôi tích vào điểm này, tôi sẽ chỉ cho nó đậm hơn, bởi vì khả năng tôi sẽ dùng bóng của cái này. Cái này là bóng nhá, các bạn nhớ nhá. Rồi tiếp theo cái này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ làm cho nó đậm hơn. Rồi sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi có kết quả là miếng này đậm hơn miếng này, được chưa? Rồi bây giờ thì mới dùng hiệu ứng này. Các bạn sẽ ấn vào biểu tượng như sau cho tôi, đó là gì? Chúng ta giữ phím Ctrl T, được chưa? Được chưa? Các bạn sẽ dịch chuyển sang bên tay phải này, dịch chuyển xuống dưới này, có nghĩa là dịch sang phải và dịch xuống dưới, được chưa? Và ấn Enter cho tôi. Sau khi ấn Enter xong thì các bạn dịch chuyển sang phải gì? Chúng ta dùng lệnh là Ctrl Shift Alt nha. Hoặc là các bạn nhìn này, nếu trong trường hợp này mà đối tượng của chúng ta đang gặp vấn đề là nó dùng cái biểu tượng effect, nhìn thấy chưa? Chỉ chúng ta sẽ lập ra một layer mới và ép nó trở thành một luôn. Ctrl E. Nào, bây giờ thì ấn vào Ctrl T, dịch chuyển sang phải này, dịch chuyển xuống dưới này, Enter. Sau đó dùng Ctrl Alt Shift T. Các bạn sẽ nhìn thấy là đối tượng này của chúng ta sẽ làm sao? Nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy nó bị nhiều đối tượng nhân bản đó. Ctrl Shift T. Đấy, càng nhiều càng tốt, nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn sẽ làm một cái thao tác cho tôi, đó là tôi chọn vào đối tượng 1 và tôi chọn vào đối tượng cuối cùng của đối tượng mà chúng ta vừa làm ra. Nhìn thấy nhiều chưa? Chúng ta sẽ ép nó thành một luôn. Đây. Được chưa? Các bạn có hai sự lựa chọn, một là group lại. Và sau khi chọn vào group lại xong thì các bạn sẽ nhìn này, chúng ta sẽ đặt vào đây này. Hiểu cái này của tôi chưa? Và sau khi mà đã lựa chọn xong cái biểu tượng này thì các bạn sẽ chọn vào cái phần phía trên. Các bạn có một cái cách như sau là làm cho cái chữ này nó bắt mắt hơn, bằng cách chúng ta sẽ chọn vào đây và chọn vào một là level để chỉnh sáng tối. Cái phần này các bạn chỉ cần chỉnh như này thôi. Chỉnh như này có được không? Hay là chỉnh như này được không? Nhìn thấy chỉnh nó chỉnh vào đối tượng của chúng ta chưa? Chúng ta có thể chỉnh sáng như này. Hai là các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác như sau là khi chỉnh nhá, nhớ này, tích đúp vào đây, bạn chỉ chỉnh thằng dưới thôi. Nên khi bạn cầm và bạn kéo này nó không ảnh hưởng gì đến cái thằng ở phía gì. Đây mất, Ctrl Z lại. Tôi sẽ làm cho các bạn xem lại này. Đây nhá, chúng ta sẽ chuột phải chọn thằng đầu tiên. Và cái này thì các bạn sẽ xử lý cho tôi bằng cách như sau là tôi sẽ nhân bảng đi. Và tôi sẽ làm cho hòa trộn làm sáng ảnh này. Cái này là đang dùng blending option rồi. Còn thằng dưới của tôi thì tôi sẽ làm sao? Nhân bảng rồi. Đây. Chỉnh nào. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi, các bạn sẽ chỉnh cái này cho tôi. Sáng lên, ấn vào đây. Nó chỉ nhận được cái hiệu ứng này. Vậy thì nếu trong trường hợp này mà các bạn muốn mà giữ cho nó cái chất liệu này sáng hơn thì một là chúng ta phải chui vào cái blending option này. Hoặc mà các bạn sẽ chuột phải chọn vào cái FX để chỉnh cái này sáng lên. Ví dụ trong trường hợp này thì tôi sẽ đẩy cho nó sáng lên bằng cách như sau. Rồi tiếp theo cái này thì tôi sẽ đẩy cho nó một cái nữa là nó sáng lên một tí nữa. Và tiếp theo tích vào đây tôi cũng sẽ đẩy cho nó sáng lên một tí nữa. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái chữ nhá, nhìn thấy chưa? Và cái này là bóng đổ của cái chữ này. Việc thứ hai của các bạn là gì? Tôi sẽ chọn vào đối tượng vẫn là chữ đó, tôi chọn vào blending option nhá. Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là như lần trước thầy đã nói với em là cái inner shadow là bóng bên trong. Và cái bóng bên trong này thì em có thể quay sang trái, quay sang phải tùy theo cái độ em đang làm. Được chưa? Quay sang trái, quay sang phải. Rồi, bây giờ thì cái màu này của chúng ta sẽ cần là màu gì? Ví dụ trong trường hợp này mà các bạn muốn rằng là màu sáng thì các bạn sẽ chọn cho tôi là một cái màu sáng. Và cái màu sáng này thì không được dùng multi bởi vì multi là làm đậm. Nên là các bạn có thể chọn vào normal trước. Nhìn thấy chưa? Chữ của chúng ta nó sẽ dạng là có khối này.
Và cái chữ này nó sẽ được cho các bạn bằng cách là các bạn sẽ kéo sang trái sang phải để điều chỉnh này, độ xa gần của cái chữ của chúng ta này. Có nhìn thấy cái bóng này của tôi chưa? Và chúng ta có thể dịch chuyển để làm sao nó phù hợp với cái thiết kế của chúng ta. Đấy ạ. Rồi phần này đẩy 100% lên để nó cực kỳ bắt sáng. Nhìn chưa? Rồi cái này năn chuột xuống một tí để cho nó nhỏ hơn, to tí nữa đi. Sau đó thì mình sẽ làm một cái đậm hơn. Cái inner shadow số 1 ở phía trên là màu vàng kem, và inner shadow phía dưới thì sẽ là màu vàng đậm, đúng như cái màu mà mình đang dùng. Đây ạ. Lúc này các bạn có hai sự lựa chọn. Ví dụ cái màu này tôi sẽ chọn đúng cái màu đậm, và tôi là kéo ra cho các bạn xem là tôi chọn vào hiệu ứng là normal nhá. Nhìn chưa? Nào kéo ra cho các bạn xem xô lệch này. Có nhìn thấy xô lệch chỗ này chưa? Ví dụ trong trường hợp này mà tôi xoay cái biểu tượng này đi, tôi đặt như này, và tôi đặt cái miếng này lên ở phía trên. Ví dụ các bạn có thể đặt cái inner shadow đậm này lên ở phía trên bằng cách là bạn sẽ cầm đối tượng này và ấn vào đây cho tôi thì nó lên phía trên này. Và sau khi lên phía trên thì tôi sẽ làm sao cho nó nhỏ lại này. Bạn nhìn thấy nó nhỏ lại chưa? Và cái màu dưới của tôi thì tôi sẽ cho nó rộng ra này. Cái trên thì nhỏ lại, cái dưới rộng ra, và cái trên thì tôi sẽ để cho nó mờ thôi. Đây. Rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này cái chữ của chúng ta nó sẽ có hiệu ứng như này. Và cái chữ dưới của các bạn nhé là cái màu sáng này, các bạn nhìn chưa? Thì các bạn có thể chọn vào overlay để xem nó có hòa trộn vào được nền không, là màu vàng này. Và độ opacity của các bạn sẽ đặt như này chẳng hạn. Còn nếu không thì bạn cứ đặt cho tôi normal như này cho nó dễ. Nhìn chưa? Và độ sắc nét size thì tôi sẽ cho nó cực kỳ cứng chẳng hạn. Nếu cứng thì nó sẽ như này. Đấy, các bạn kéo đây cho tôi. Còn bên ông shadow này thì tôi sẽ cho nó mờ thôi, hoặc là đậm lên như này. Nhìn tương quan. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta phóng to tiếp theo một và chúng ta dịch chuyển sang phải. Lúc này ở đây người ta sẽ có một cái chốc cho các bạn. Chốc là chính là viền của đối tượng. Các bạn nhìn chưa? Cái viền này các bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ chọn cho tôi một cái viền theo kiểu một màu. Nhớ là tạo viền thì phải bằng màu trắng nhé. Còn nếu không thì để giữ nguyên này. Được chưa? Thứ hai, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là drop shadow này. Drop shadow thì là bóng của đối tượng. Nhìn chưa? Và bóng này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu đỏ đậm. Đỏ đậm nhé. Và tăng giá trị này lên. Ví dụ để xa gần này. Độ nét này. Và dịch chuyển sang phải sang trái này. Và kéo xuống đây này. Để làm sao cho nó tương thích với cái việc của các bạn. Được chưa? Đấy, thì tùy thuộc theo tính chất của các bạn thì các bạn chọn là đậm nhạt lên để nó phù hợp. Tôi kéo này thêm tí để cho nó nhòe hơn. Ok. Các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì chúng ta đã tạo ra một cái hiệu ứng cho đối tượng rồi, thì chúng ta sẽ đặt vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ phần còn lại của chúng ta là sẽ đặt một cái nền gradient. Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng G. Và cái màu thì tông màu thì tôi sẽ lấy được đó là màu thứ nhất là màu đỏ. Màu thứ hai thì tôi sẽ để lấy là màu cho nó hơi đen tí, và tôi dùng phím G kéo từ đây đến đây. Nhìn chưa? Kéo rộng ra. Các bạn có thể lựa chọn là cái màu này nó không phải là màu đen nữa, mà cái màu này nó sẽ là chuyển màu, có thể là vàng như ở giữa như này. Được chưa? Cái màu này của các bạn sẽ chọn là gần đỏ đậm thôi. Và sau đó thì các bạn sẽ đẩy từ đây đến đây cho tôi. Bóng tròn nhá. Chúng ta sẽ chọn là bóng tròn này. Được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong được cái biểu tượng về chữ của các bạn rồi, phông chữ của các bạn rồi, các bạn nhìn nhá. Lúc này chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái phần nữa là chúng ta sẽ chọn vào cái đồ ăn của chúng ta. Thì chúng ta sẽ chọn sang một cái sản phẩm đồ ăn. Đồ ăn của chúng ta nó có dạng như sau. Các bạn có thể chọn một cái hình ảnh như thế này. Và sau khi đã có đồ ăn xong thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta ấn được Ctrl A, Ctrl C
Sau đó thì sang file thiết kế thì chúng ta ấn vào đây. Nhìn chưa? Và sau khi đã chọn xong thì các bạn thu nhỏ lại cho tôi một cái. Đấy, nếu mà chúng ta tin tưởng ở cái vấn đề về chúng ta kéo thì chúng ta có thể thoải mái và chúng ta sẽ đặt ở đây. Đặt nhá. Đặt ở vị trí này này, nhìn thấy chưa? Để nó tương xứng là tôi tí là tôi cho miếng thịt nó có thể lên phía trên. Thì em hiểu không? Miếng thịt ở phía trên được mà. Đúng chưa? Rồi, enter. Sau khi đã chọn lựa xong nha thì bây giờ các bạn sẽ phải tìm đến một cái nơi cho tôi, đó là gì? Ctrl O. Trong cái phần này thì các bạn có hai sự lựa chọn là cửa sổ E để cho các bạn xem là chúng ta sẽ tìm ở đâu. Tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào biểu tượng là ảnh tư liệu, sau đó tôi chọn vào bộ lọc. Các bạn nhớ nhé, chọn bộ lọc này, sau đó này chúng ta sẽ chọn vào background và nhớ là chúng ta sẽ có chất liệu đen trắng. Được chưa? Rồi, sau khi đã chọn chất liệu đen trắng xong thì các bạn để ý cho tôi một tí này. Đây, các bạn sẽ kéo xuống. Hãy chọn lựa cho nó một cái chất liệu làm sao mà đen trắng là hợp lý nhất. Anh em, các bạn có nhìn thấy không? Chúng ta có rất nhiều thể loại về đen trắng và tung tóe các kiểu này, các bạn nhìn chưa? Đó. Đấy nha, các bạn sẽ nâng chuột này để tìm những cái như thế này. Đó, sau đó thì tôi cầm đối tượng này và tôi ném một phát vào trong cái vấn đề về Photoshop của chúng ta. Đấy thì cái phương án một cái hình như này mà làm thế nào để nó trở thành khung thì giống như thầy bảo em rồi, là muốn lọc cái hình này người ta có hai cách. Một, tạo mặt nạ. Hai, image, chọn vào up image. Đây ạ. Nó sẽ bị thủng nhá, các bạn nhớ nhá, nó sẽ bị thủng này. Ý bị thủng chưa? Và sau khi bị thủng như này thì các bạn có thể ấn vào invert thì nó sẽ lấy lại giá trị cho các bạn, nhìn nhá. Xong rồi. Việc còn lại của các bạn sẽ mang cái đối tượng này sang bằng cách làm sao? Về, nhìn thấy chưa? Cầm này, cầm cái đối tượng này kéo sang file thiết kế của chúng ta. Đặt thẳng vào đây. Như này không? Và trong quá trình khi mà đặt thẳng thì các bạn nhớ cho tôi là khi tôi chọn xong nha. Đấy, kéo vào đây. Tôi đặt như này đi. Thì cái này của chúng ta sẽ phải nằm dưới. Và ảnh nằm trên thì cái này là khung. Nên tôi cho chui vào bằng lệnh là Ctrl G thì cái ảnh của tôi sẽ được nha. Các bạn nhìn này chưa? Ok, và sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì cái chỗ này của chúng ta nó chưa được đẹp lắm thì chúng ta bằng cách nào? Tôi rất nhiều cách để xử lý cái đoạn này. Các bạn có thể phục chế bằng cái ảnh này từ trên xuống dưới, hoặc các bạn có thể dùng cái mặt nạ này, nhìn thấy chưa? Nhìn cái bút này chơi chỗ này chưa? Đấy nhá, nhìn chỗ này nhá. Chúng ta phải xử lý đoạn này, xử lý đoạn này, xử lý đoạn này, đúng không? Thì tôi quay trở lại cái thuộc tính này cho các bạn xem, Ctrl Z lại. Với một cái đen trắng này người ta có thể biến này thành một cái bút được cho các bạn. Bằng cách là Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy và sau đó thì chọn vào edit và chúng ta chọn vào biến nó thành một cái bút. Và sau khi đã trở thành cái bút thì nó là một cái bút hợp pháp của chúng ta. Và lúc này sau khi bút xong thì thầy chỉ việc làm sao? Có phải thu nhỏ cái đầu bút lại không ạ? Nên là khi kiếm những cái này nó đều có giá trị là chúng ta thu nhỏ nhá, nhìn chưa? Đây. Ok, và bây giờ các bạn tích vào đây thì biến mất, đúng không? Nhưng khi tích vào đây thì phải nhớ một điều rằng đang là màu đen 100% hay là chỉ là 50 thôi. Tích vào đây một cái, tích vào đây một cái, tích vào đây một cái. Tôi để lại một ít cái ớt, được chưa? Được không ạ? Và thu nhỏ đầu bút lại để tích một vài cái nó biến mất. Được chưa? Đây, chỗ này tôi cần cho nó xử lý mờ hơn. Chỗ này tôi cần phải xử lý nó mờ hơn. Được chưa? Đấy, xử lý là người ta xử lý dần những cái này. Đấy nhá. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ việc còn lại của các bạn là gì? Thầy ơi, nhưng mà em muốn rằng là cái này nó phải, cái bát của chúng ta phải nhìn rõ hơn thì người ta có thể dùng một phương pháp như sau. Nhìn nhá, cái này các bạn ấn vào Ctrl G lên một lớp cho tôi. Nhìn Ctrl G chưa? Ctrl G để làm gì? Để chúng ta hạ cái này xuống rơi tầm khoảng 50%. Và sau khi 50% xong thì các bạn sẽ đồ cho tôi một cái giá trị như sau, pen. Chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ đồ vào đây một điểm. Chúng ta sẽ làm sao? Giữ Ctrl kéo vào đây, bẻ cong theo chiều đường cong. Cái hạt này chúng ta sẽ phải đồ qua. Được chưa? Chúng ta sẽ đồ vào đây. Đấy, trong trường hợp này thì tôi phải dừng lại cái giá trị là cái hình của chúng ta nằm đâu. Chuột phải chọn vào. Đây, nó đang ở phía trên.
cái này tôi sẽ cho nó xuống phía dưới và cả cái group này tôi cho xuống dưới luôn. Đây, cái đối tượng này tôi sẽ đưa lên trên hết. Được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái này nhá. Phóng to này. Rồi, bây giờ các bạn sẽ dùng pen, các bạn lại đồ tiếp cho tôi, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Đồ miếng thịt. Rồi, được chưa? Còn nếu mà chúng ta cắt được rồi thì tốt quá, không cần phải làm gì hết. Chúng ta sẽ đồ đây. Đó, sau khi làm xong thì chúng ta chỉ việc đặt vào đây thôi. Ctrl Enter. Sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái ảnh này chả có tác dụng gì cả. Bạn tắt đi. Cái quan trọng nhất là cái thằng này này. Thằng này này. Bạn cho chui vào bằng Ctrl N thì nó phải như này không? Đúng không? Thì bây giờ bạn muốn những cái chỗ này mà nó lại hiện hình đúng giống như cái bát thì bắt buộc nó phải nằm trong mặt nạ của ông này hiện hình. Thì chúng ta phải dùng bút B. Và bút B này bạn phải tô vào cho tôi là màu gì? Màu chắc chắn là phải là màu trắng hiện hình. Anh nhìn đi, cái là màu trắng tôi chưa? Tôi như này thì cái bát nó mới rõ được. Tôi muốn làm cái bát rõ mà, Ctrl D này. Rất lận, và cái ảnh này không có tác dụng để xóa đi. Bởi vì cái tác dụng đầu tiên nó chỉ là để đồ hình thôi. Các bạn có nhìn cái này tôi chưa? Trong trường hợp này, cái hình này của các bạn có nhìn không ạ? Bạn muốn hiện hình cái đối tượng này lên thì người ta làm bằng cách nào? Người ta phải ấn vào màu trắng, và cái này thì các bạn sẽ phải làm sao ạ? Chúng ta tích vào biểu tượng đây, chúng ta thu nhỏ lại, chúng ta tô cái hình này ra thì nó sẽ được như này đúng không ạ? Nó theo cái hình này đúng không ạ? Vậy thì lúc này các bạn nhìn này, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng là cái hình này. Cái hình này chính là cái hình hiển thị đây. Các bạn có thể được quyền lựa chọn theo cái bút của chúng ta đúng nghĩa. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào B và tôi chọn một cái màu đó là màu đen. Tôi tăng cái giá trị này lên để làm sao tôi sẽ làm mất một vài cái chi tiết. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này của các bạn xong thì các bạn ấn vào Ctrl O giúp tôi một lần nữa. Và chúng ta sẽ chọn đến một cái background tên là gỗ. Thư viện ảnh. Chúng ta chọn tên là gỗ nhá. Và sau khi đã có gỗ xong thì các bạn có thể chọn lựa cho tôi một cái gỗ như thế này chẳng hạn. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế này. Sang file này thì tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Tắt bỏ cái này đi. Tắt bỏ cái này đi, Ctrl V. Đây, cho xuống dưới tất cả này. Được chưa? Sau khi đã có xong này thì bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi và lúc này tôi thu nhỏ lại. Được chưa? Sau khi thu nhỏ lại thì dùng Ctrl Shift A làm xé nó ra để nó đi theo đúng chiều. Hiểu cái này chưa? Nhìn này chưa? Và các bạn có thể giữ phím Ctrl để điều chỉnh theo góc độ mà các bạn mong muốn từ bên này sang bên này. Ok, cái này kéo sang đây. Cái này kéo xuống đây. Được không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì bây giờ các bạn chỉ cần làm cho tôi một cái màu sắc như sau, đó là tạo ra một cái mặt nạ. Dùng gradient đen trắng nhá. Nào, kéo này. Kéo này. Kéo mục đích để là lấy những cái vị trí là nó có thể như thế này này. Nhìn thấy chưa? Rồi, tiếp theo, cái ảnh của chúng ta cần phải xử lý qua những công đoạn như sau. Đây, lên ảnh. Chỉnh màu này. Level này. Sau khi chọn level xong thì phải làm sao? Tích vào đây, chỉ chỉnh cái ảnh của thằng này thôi. Dùng cho tôi một cái hiệu ứng như sau là hòa trộn làm sáng ảnh. Nhìn sáng chưa? Sau khi sáng xong thì phải blending option cho nó để làm sao? Lấy tối nọc lên. Nhìn chưa? Cầm này kéo đâu tối lấy sáng này. Giữ phím An cách ra. Được chưa? Một thằng trước sau này. Thứ hai, để chỉnh được độ tươi nó sổ xuống, chúng ta sẽ có một cái lệnh độ tươi. Độ tươi của thịt tùy thuộc vào cái này kéo đây. Có nhìn thấy cái độ tươi nhìn chưa? Ấn vào đây thì nó sẽ tươi cả màu này, nhìn này, trước sau này. Nhìn chưa? Tiếp theo, của thứ ba của các bạn là cái biểu tượng là trưa nay đây. Đây, các bạn có cái nền tảng như thế này và nền tảng như thế này là các bạn sẽ phải cho lên trên đúng không?
Và cho lên trên như này thì các bạn sẽ phải thực hiện thao tác là cái group này của các bạn phải là một thuộc tính là ví dụ. Trong trường hợp này nếu mà các bạn chọn vào multi cho tôi thì có phải cái bóng này đậm không? Còn nếu mà bạn không chọn multi thì bạn sẽ phải làm thao tác này còn gì nữa. Nào trở về normal nhá. Đây, cái chỗ này các bạn muốn chìm vào nền rất là đơn giản là tạo ra mặt nạ và dùng bút bê và chỉ việc làm sao tô vậy thì nó cũng mất đúng không? Đúng không? Đây cách. Phần thứ hai nữa là ở đây nó có một cái nền tảng nào của các bạn là không phải mặt nạ đâu mà tôi lập ra một layer mới. Tôi sẽ chọn một cái màu y ngắn và chỉ vào đây lấy một cái màu đậm nha. Và màu đậm ấy thì tôi sẽ dùng bút bê và tôi tô vào đây. Tôi đặt ra 100% cho các bạn cho nhìn này. Tí màu đậm chỗ này chưa? Đây là bóng này, chúng ta chọn vào Ctrl G thì nó chui vào cái phần bóng. Cũng là một cách nhá. Nhìn thấy chưa? Chui vào phần bóng của các bạn. Tiếp theo, sau khi đã làm xong, bây giờ các bạn chỉ cần lập ra một cái layer mới tiếp theo nữa cho tôi. Và lúc này, đây là công nghệ dùng bút. Chúng ta sẽ tạo khói. Cái tạo khói thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút bình thường. Thu nhỏ lại. Và cái bút này thì các bạn nhớ cho tôi là phải là màu trắng. Và nhớ tiếp theo nữa là F5 để điều chỉnh cái đầu bút của nó là một là giãn ra. Nhìn chưa? Hai là chỉnh độ to nhỏ đúng không? 3 là chỉnh độ bay nhảy đúng không? 4 là chỉnh độ gì? Xa gần đúng không? Rồi, sau khi làm xong thì vẩy đây cho tôi một tí. Quên mất, chúng ta phải lập ra một layer mới trên cùng đi. Cho nó hoành tráng, kéo vào đây 100%. Và kéo vào đây cho tôi. Được chưa? Đó, rồi ok. Để cho nó bốc lửa tí, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì hãy lấy bàn tay giúp tôi. Cái bàn tay này nó có giá trị là 53 thì này bạn cầm bạn kéo nha. Còn nếu mà 70 thì sẽ là như này. 70 thì độ kéo nó sẽ cao hơn, các bạn cầm kéo nhảy cho tôi. Đấy, các bạn tạo xước cho tôi nha. Còn nếu mà chúng ta có những cái nền tảng mà tốt hơn thì Ctrl G này. Nhìn chưa? Nhìn Ctrl G chưa? Đây là khói mà, chúng ta có thể tự tạo thoải mái nhá, 80, 90 tùy các bạn. Ra ngoài này, khói này. Được chưa? Kéo này lên, kéo này lên. Ctrl G thì nấc phát là tự khắc nó sáng. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái phần nữa là các bạn sẽ ghi địa chỉ điện thoại email ở đây cho tôi này. Làm chưa? Và cái logo này của chúng ta sẽ cần đưa vào một cái vị trí là có thể là làm sáng, làm tối hay như thế nào đó tùy các bạn. Nhưng người ta cũng có thể có những cái cách thức là đây là một cái logo. Và logo chúng ta có thể được quyền làm sao? Làm cho toàn bộ chữ này trở thành âm bản và dương bản thì cũng có thể cái này là màu trắng. Các bạn có thể chọn vào pen, tích vào đây, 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 tích vào đây. Ctrl Enter. Nhìn chưa? Sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn lập ra một layer mới và đổ cho tôi một cái màu đó là màu trắng vào đây. Sau khi đã có màu trắng vào đây thì các bạn chỉ cần cho chui vào thôi bằng Ctrl G thì có phải được nha. Nó có giống nhau không? Tiếp theo, cái biểu tượng của cái trưa nay ăn gì thì các bạn sẽ chuột phải chọn vào cái đối tượng này cho tôi. Tiếp theo chuột phải chọn vào cái group cho tôi. Đây ạ. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ chọn từ đây lên đây và chúng ta sẽ kéo cái này lên trên một tí như thế này. Rồi, bây giờ thì cái phần chữ này của chúng ta cũng tương tự như vậy. Tôi lại có một cái biểu tượng là quay trở lại vùng chọn. Nhìn chưa? Lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu vàng sáng hơn. Và cái màu vàng này thì các bạn nhớ cho tôi là phải hòa trộn làm sáng ảnh. Nhìn chưa ạ? Bây giờ thì theo hồ của các bạn là bạn thích là chỗ nào nó cần sáng thì bạn sẽ làm sáng. Còn cái chỗ nào làm tối thì bạn có thể chọn vào mặt nạ. Dùng gradient trắng và kéo. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Và bóng của chúng ta không phải là bóng bên tròn nữa mà nhìn như này. Được không? Rồi, phần phía dưới của các bạn thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái địa chỉ điện thoại email.
hoặc mã quét QR nhá. Đấy, các bạn nhìn chưa? Chúng ta có thể chọn như thế này. Rồi. Cầu Giấy nhá. Hà Nội nhá. Rồi, xuống dòng điện thoại. Hai chấm nhá. Chúng ta có thể 0903 2722. Rồi, ok, chúng ta chọn vào biểu tượng email hoặc Facebook gì. Yeah. A cộng .com. Được chưa? Với tất cả những cái text này thì các bạn hãy chọn cho tôi là text về căn vào giữa. Phần thứ hai là text của chúng ta là text nét mảnh. Thứ ba của chúng ta là text nó để vừa phải thôi. Nha, giữ phím man và chúng ta tích vào đây. Giữ phím man chúng ta đẩy xa ra một tí, đừng để nó sát quá. Được chưa? Một cái poster của chúng ta nha. Dưới các bạn có thể chọn về đồ ăn. Tiếp theo này, cái hình này của các bạn đang chọn là số 9 này, các bạn nhìn chưa? Các bạn có thể ấn vào biểu tượng giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Lúc này chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Các bạn có nhiều sự lựa chọn là có thể lập ra một layer như này. Và lúc này dùng cái công cụ M nhá. M này. Chuột phải chọn vào chốc này. Tạo viền này. Tạo viền thì các bạn có thể chọn là tạo viền sáng hơn này. Và chọn là số 3 này. Thì lúc này các bạn có nhìn cái viền tôi chưa? Nhìn viền chưa? Và cái viền này các bạn nhớ cho tôi là chúng ta vẫn dùng được hiệu ứng như bình thường là chuột phải Blending Option. Hoặc là các bạn có thể dùng vào Overlay. Nhìn chưa? Nhìn nó có viền chưa? Đó, thì đây là những cái biểu tượng để cho các bạn có thể lựa chọn. Và cái này có thể ghi là 40k. 40k của chúng ta đặt đâu rồi? Cho nên trên tất cả này T, chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu vàng. Và tiếp theo chúng ta sẽ chuột phải chọn vào cho nó một cái bóng đổ blending. Nhìn chưa? Cho nó cao một tí, kéo thấp xuống tí cho nó hài hòa này. Đã xong. Đấy. Các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta đã làm xong một cái biểu tượng liên quan, một cái poster cho cái nhà hàng cho các bạn, có thể là liên quan đến cái đồ ăn nhanh cho các bạn theo kiểu hình thức này. Sau đó thì những cái nền background dưới thì các bạn có thể chọn vào biểu tượng tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Có thể tích như thế này và tích như thế này. Có hai sự lựa chọn, một là chuột phải chọn vào chính thẳng cái background. Nhìn chưa? Ctrl G này. Sau đó bạn hãy dùng hòa trộn là overlay hoặc shortline cho tôi. Ví dụ multi thì là đậm màu này. Nhìn đâu ạ? Và lúc này các bạn sẽ giảm độ đậm đi. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, bạn này pen, bạn tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm cho tôi. Và tích vào đây một điểm cho tôi, được chưa? Và lúc này chúng ta sẽ tích vào đây. Mình có nhiều sự lựa chọn nhá. Ctrl Enter. Lại chuột phải chọn vào chính cái background đấy và lại ấn vào Ctrl G lần thứ hai, bạn chọn vào multi lần thứ hai để tạo xa gần. Và cái này thì các bạn sẽ thấp xuống cho tôi. Đấy, có nhiều cái cách thức để chỉnh sửa để làm sao cho nó hợp lý. Các bạn có nhiều cách như này. Ok, vậy thì với cách như vừa rồi thì tôi đã trình bày cho các bạn xong một cái poster liên quan đến đồ ăn. Và cái này trong đây thì nó có một cái gọi là tag logo. Thứ hai, các bạn sẽ có cái biểu tượng làm chữ nha. Cái chữ này các bạn là group này. Nhìn chưa? Cái group chữ này các bạn có thể ấn vào Ctrl G nhân bản lên làm 2. Được chưa? Nhân bản làm 2 nhé. Đây, cái biểu tượng hình này của các bạn thì tôi sẽ bỏ qua cái nếp đậm này đi. Và đã nhân bản làm 2 thì bạn có thể chọn vào multi để cho nó đậm hơn. Hoặc là carbon. Đậm chưa đủ đậm. Vậy thì thử sáng xem. Đấy.
các bạn lựa chọn cho tôi nhá, và chúng ta chỉnh lại một tí nào để cho nó phù hợp. Ok, thì đây là một trong những cái cách mà các bạn làm thiết kế một cái poster, và bạn có thể chơi hai phong cách. Một là phong cách theo kiểu nền trắng. Nền trắng của chúng ta là an đen, nhìn thấy chưa? Và để một cái nền trắng như thế này thì cái text chữ này các bạn sẽ phải thay lại bằng cách là các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một cái màu đậm hơn, được chưa? Hoặc thậm chí là đậm hơn nữa là màu đỏ chẳng hạn như này. Và sau khi đã làm màu đỏ thì cái này thì tôi sẽ đẩy xuống đây để làm sao cho rõ nhất, được chưa? Phong cách này của chúng ta thì một là trắng, hai là đỏ. Và các bạn có thể dùng cái công cụ này để copy ra một phiên bản số 2. Nhìn chưa? Ok, với cái bài này thì các bạn sẽ tìm tư liệu, sau đó thì thiết kế cho thầy một cái poster liên quan đến đồ ăn nha. Đây này, các bạn nhớ này, chúng ta chỉ cần thay đổi cái màu thôi nó đã khác rồi. Tích vào đây, y ngắn chỉ vào đây, lấy cái màu khác này, như này là màu đỏ này, nhìn chưa? Và chúng ta có thể chụp màn hình, chúng ta có thể ấn vào đây C, công cụ crop của các bạn nhé, chụp màn hình này, Ctrl Shift Alt, Ctrl Shift Alt E. Sau đó Ctrl Shift Alt E xong thì các bạn sẽ kéo cái đối tượng này ra, chọn cho tôi một cái màu sắc đổ màu như này, được chưa? Background, và sau đó thì dùng C và kéo thẳng trực tiếp này ra để so sánh hai phiên bản của các bạn. Phiên bản này thì các bạn sẽ chọn vào V và kéo thẳng trực tiếp, giữ phím Alt kéo ra như này. Phiên bản này thì chúng ta sẽ xóa đi, nó có đỏ và sáng, nhìn này chưa? Đó, C chúng ta sẽ kéo luôn ra như này. Đấy thì là những cái tính chất mà của các bạn cần phải lưu ý. Còn riêng cái phần này của các bạn chữ là màu đỏ thì cái này phải là màu gì? T, và màu này sẽ phải là màu vàng để cho các bạn dễ nhìn hơn. Có đúng không? Đấy, và chúng ta có thể xem lại một lần nữa là cái thiết kế của chúng ta như thế này. Và hai phong cách màu nhá. Và nhớ một điều rằng là chúng ta làm thì thiết kế đã có thời gian rồi, và chúng ta làm nhiều thì sẽ rút ra những cái style này là chúng ta sẽ làm nguyên bản, và sau đó thì tận dụng lại. Cái background này các bạn không để màu đen nữa mà các bạn có thể chọn một cái màu, đó là gì? Nhìn lên chỗ này chưa? Màu này là màu đỏ rồi nhá. Nhưng cái màu xanh này của các bạn có thể thêm cho tôi màu đen thì nó sẽ rất là dễ chịu. Ví dụ như này. Và sau đó giữ shift là các bạn sẽ kéo vào đây cho tôi này. Được chưa? Y ngắn này. Nên là khi mà người ta đặt khung ấy, các bạn biết đặt khung chưa? Có nghĩa đặt vào trong một cái poster đặt khung thì người ta sẽ đặt những cái khung như thế này thì nó sẽ rất là dễ đẹp. Nó đủ độ cho các bạn. Ok, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi các bạn tìm tư liệu. Tìm tư liệu ở đây nó có mấy cái thứ mà các bạn cần lưu ý là tạo ra thầy cái bút. Bút liên quan đến dạng xước này. Nó sẽ dùng rất là nhiều lần. Dùng cho những cái bạn mà thiết kế cả áo thun nữa. Bóng đá anh em. Em thay cho việc em phải cắt hình nhé, thì em chỉ việc làm sao chấm phát là cái hình nhân vật nó sẽ có được trong ấy thôi. Ok, bắt đầu làm nhá.